Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 59 với tựa đề Lãnh U Lan. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Trầm Tường bước vào phàm võ cảnh tầng 8, thần thức càng cường hãn hơn. Hắn có thể nhìn ra trên đài tỷ võ này thậm chí có hai phàm võ cảnh tầng 7, trong đó một người là nam tử mặc trang phục màu vàng rực rỡ, xem ra chừng 20 tuổi. Mặt khác là một nữ tử tóc trắng vô cùng xinh đẹp, tóc cột thành đuôi ngựa, vóc người thon thả, xem ra thành thục mà xinh đẹp. Nhưng cũng một mặt lãnh ngạo, nàng cũng mặc quần áo bó màu đen như Trầm Tường, phác họa ra vóc người nóng nảy hoàng mỹ kia của nàng. Chỉ bất quá chất lượng bộ quần áo kia so với Trầm Tường thì tốt hơn rất nhiều. Nữ tử này rất hấp dẫn ánh mắt người khác bởi vì nàng có tóc bạc kỳ lạ, bề ngoài thành thục, vóc người nóng nảy, khuôn mặt tuyệt mỹ, khí chất cao quý lãnh ngạo, làm cho Trầm Tường không thể không nhìn thêm vài lần. Hiện tại tuyên bố quy tắc, vòng thứ nhất cử hành ngay ngày hôm nay. 40 người các ngươi chia làm 8 tổ, mỗi tổ 5 người. Sau đó bên trong mỗi tổ quyết ra một người thắng tham gia trận chung kết. Một lão giả hô, đây là Dược gia trưởng lão. 5 người đứng ở trên đài tỷ võ đồng thời hỗn chiến. Chỉ cần ai đứng đến cuối cùng ở trên đài tỷ võ thì đó chính là người thắng. Quy tắc rất đơn giản, 5 người hỗn chiến trên luận võ đài, rớt xuống dưới đài là bị đào thải. Người đứng ở trên đài cuối cùng liền tính thắng lợi. Dược gia trưởng lão kia liền bắt đầu nói một ít quy tắc lúc luận võ, chủ yếu là cho phép sử dụng thủ đoạn đê tiện, hơn nữa không thể giết người. Sau đó chính là bắt đầu phân tổ. Trầm Tường không có chung một chỗ cùng hai phàm võ cảnh tầng 7 kia. Một tổ cùng hắn chính là 4 nam tử tuổi 19-20, thực lực đều là phàm võ cảnh tầng 6 đỉnh phong. Sắp tới đột phá, Trầm Tường suy đoán đây là Dược gia cố ý phân như thế, chính là vì để hắn ở vòng thứ nhất bị đào thải. Lúc này Trầm Tường cũng biết hai thân phận hai phàm võ cảnh tầng 7 kia. Thiếu nữ kia tên là Lãnh U Lan, là con gái một tướng quân nổi tiếng của Nam Vũ Quốc, mà tuổi tác của nàng chỉ có 14 tuổi, nhưng lại rất thành thục, này làm cho Trầm Tường âm thầm chắc lưỡi. Mà một thiếu niên khác tên là Tống Nam Minh, là con lớn nhất của hoàng đế, cũng chính là thái tử Nam Vũ Quốc, năm nay 20, thực lực phàm võ cảnh tầng 7 đỉnh phong. Thần thiên phú này cũng xem như rất tốt, nhưng ở Trầm Tường xem ra so với Lãnh U Lan kia lại kém xa, bởi vì Lãnh U Lan mới 14 tuổi. Trầm Tường là một tổ cuối cùng, cũng là một tổ không công bình nhất. Bởi vì chỉ có Trầm Tường là 16 tuổi, cái khác đều là 19-20. Ai nấy đều thấy được đây là có người cố ý sắp đặt. Nếu như đơn đả độc đấu, Trầm Tường thu được đệ nhất có khả thi rất lớn, nhưng 5 người hỗn chiến, Trầm Tường liền rất dễ thất bại. Nếu như thực lực của Trầm Tường vẫn là phàm võ cảnh tầng 7, như vậy hắn sẽ có chút bận tâm, nhưng hiện tại hắn là phàm võ cảnh tầng 8, nắm giữ lực lượng cường hãn. Hắn dậm chân một cái cũng có thể làm cho quảng trường run lên. Dựa vào hắn tu luyện thần công cùng ngũ hành chân khí, thực lực ép thẳng tới phàm võ cảnh tầng 9. Trầm Tường cũng không nghĩ tới sau khi hắn đột phá đến phàm võ cảnh tầng 7, lại trong vòng vài ngày bước vào phàm võ cảnh tầng 8. Đây đều là
công của thôn phệ ma công mà Bạch U U truyền thụ cho hắn. Lúc này hắn đã đi sâu lãnh hội đến uy lực của ma công này. Trầm Tường đứng ở dưới đài nhìn 5 người hỗn chiến trên đài tỷ võ, quan sát võ công bọn họ sử dụng. Trong ánh mắt của hắn, lúc những người này thi triển võ công, chân khí lưu động trong cơ thể đều bị hắn thấy rõ ràng. Bên trong võ công khó bị học trộm nhất chính là phương pháp vận hành chân khí mà hiện tại Trầm Tường có thể dựa vào thần thức siêu phàm của hắn thấy rõ đến. Điều này làm cho hắn có thể dễ dàng mô phỏng theo võ công của người khác. Trên đài, 5 người đều chen chúc ở địa phương chính giữa. Ai cũng không muốn ở biên giới, một khi rớt xuống đài sẽ bị đào thải. Lúc này bọn họ ở chính giữa giao chiến hỗn loạn. Loại hỗn chiến này cũng cần thực lực nhất định mới có thể kiên trì đến cuối cùng. Có đôi khi thậm chí là phải ứng phó công kích của 4 người, hơn nữa ở thời điểm chống đối cũng phải nhanh chóng đánh trả, có thể nhìn ra năng lực vận dụng võ công cùng phản ứng của một người. Tuy 5 con cháu danh môn trên đài kia thi triển võ công cũng làm cho người ở dưới đài phát sinh từng trận kinh thán, nhưng Trầm Tường không lọt nổi mắt xanh. Tuy cũng không tệ nhưng cũng có quá nhiều sơ hở, cũng không biết hắn học trộm. Trận đầu rất nhanh liền kết thúc, thực lực người thắng lợi không tệ, chân khí hùng hậu có thể kiên trì đến cuối cùng. 4 người khác không phải là bị đá xuống đài, cũng là bởi vì chân khí tiêu hao xong tự động đi xuống đài. Những thiếu nam thiếu nữ này đều là phàm võ cảnh tầng 6. Ở trong mắt rất nhiều người, bọn họ đều là thiên tài, hơn nữa thực lực cường hãn. Nhưng Trầm Tường cũng biết những thiếu niên thiếu nữ trên đài này cơ sở phổ biến cũng không tốt, căn cơ bất ổn. Chân khí không đủ hùng hậu, không đủ tinh khiết, tuy rằng có công pháp không tệ, nhưng không thể phát huy ra hết uy lực, hơn nữa vận dụng cũng không quá tốt. Dù sao đều là nuông chiều từ bé, mỗi người đều được coi như bảo bối, ai sẽ đi chịu khổ luyện võ. Trầm Tường thầm nghĩ, loại người ở hơn nửa đêm liều mạng tu luyện như hắn cũng không nhiều. Lúc này đến phiên thái tử Nam Vũ Quốc kia, Tống Nam Minh lên sân khấu. Hắn là phàm võ cảnh tầng 7, 4 tên khác mới là phàm võ cảnh tầng 6. Vừa bắt đầu thì có 2 cái bị đánh xuống đài, mà Tống Nam Minh lợi dụng ưu thế mình là phàm võ cảnh tầng 7, dùng chân khí hùng hậu nhanh chóng đá 2 tên khác xuống lôi đài lấy được toàn thắng. Lúc này đến phiên nữ nhi của một vị đại tướng quân, Lãnh U Lan vừa lên đài, rất nhiều nam nhân đều là ánh mắt hừng hực nhìn chằm chằm vóc dáng nóng nảy kia của nàng. Lãnh U Lan ăn mặc quần áo bó màu đen, một đôi chân thon dài thẳng tắp tràn ngập co giãn, nàng có vẻ ngoài không phù hợp với tuổi vóc người thành thục uyển chuyển, cả người tản mát ra khí chất lãnh ngạo, cũng làm cho người khó có thể tưởng tượng được nàng chỉ là một thiếu nữ mới 14 tuổi. Chân khí của nha đầu này rất cổ quái ha. Trầm Tường cau mày than nhẹ. Tô Mỹ Giao nói, nha đầu này là băng hỏa mạch, cấp bậc gì thì ta không biết. Chân khí nàng tu luyện hẳn là băng hỏa chân khí. 2 loại chân khí tương khắc này dung hợp lại cùng nhau mới có thể trở nên quỷ dị như vậy, có thể làm cho người nhìn không thấu. Nếu như người thấy nàng phóng hỏa, rất có thể loại hỏa diễm này có thể đóng băng người. Nói chung tiểu nha đầu này không đơn giản, người có thể kết giao cùng nàng là hay nhất. Con người Trầm Tường co rút lại nhìn thiếu nữ phong vân thành thục trên đài kia, trong lòng âm thầm kinh ngạc. Người có thể được Tô Mỹ Giao khen đương nhiên sẽ không quá kém cỏi. Bắt đầu. Âm thanh vừa ra, mọi người chỉ nhìn thấy trên đài tỷ võ, Lãnh U Lan đột nhiên hóa thành một vệt bóng đen,
Ở trên đài tỉa võ, Đông Bôn Tây Bào kéo dài một hư ảnh màu đen, tốc độ nhanh đến làm người chắc lưỡi, mà bốn người trên đài kia cũng ngây ngẩn cả người. Trầm Tường hơi nhướng mày, hắn có thể miễn cưỡng thấy rõ khuôn mặt mỹ lệ mà nghiêm túc kia của Lãnh U Lan, nhưng cũng làm cho con mắt của hắn tỏa sáng. Loại tốc độ này cũng thanh đến mức làm hắn kinh ngạc. Một tiếng ầm truyền đến, một người trên đài đột nhiên bay ra, tuy rằng mọi người không thấy là người nọ làm sao bị đánh bay xuống đến, nhưng cũng nhất thiết định là Lãnh U Lan ra tay. Mà Trầm Tường có thể thấy một cước của Lãnh U Lan đạp người kia xuống, lực đạo vô cùng lớn, trực tiếp đá bay người kia. Các bạn vừa nghe xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 59 với tựa đề Lãnh U Lan. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 60 với tựa đề Bị Ám Toán. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.